chào các em. Hôm nay anh Ku sẽ hướng dẫn một nội dung học tập làm tên cái dành cho búp bê. Đấy, nghe phải hấp dẫn phải không nào? Bây giờ chúng ta bắt tay vào làm. Đầu tiên chúng ta cầm cây khóa, sau đó cột keo lên. Và dùng cái xốp dán lên. Ở đây thì đã cắt sẵn rồi, cho nên anh chị được dán. Cái ba lô này để các tôi coi coi có được không. Đó. Kéo ra kéo vào rất là được nha. Chúng ta sẽ ghép đến chiếc ba lô. Kèm thêm bên đây nữa. Đấy, chú cái chiếc cặp không đúng không? Bây giờ chúng ta ghép hai mảnh chiếc ba lô của chiếc ba lô.
ngồi chiếc ba lô. Ngại chủ lên.